Hello, xin chào mọi người. Hôm nay anh em mình đi phun chỗ thác này rất là đẹp. Thế nhưng mọi người ơi, đây là em của tôi. Tên là Năng. Thấy chưa? Em trai của tôi. Mà là nó sinh năm 96, còn mình thì 99 thôi. Nó là em của tôi, nó nhỏ hơn tôi mà. Mọi người có thấy thác này rất đẹp không mọi người ơi? Do là thác nhỏ, mùa mưa thì nhiệt đầy có lắm mọi người ơi. Chỗ này thường thường người ta qua chơi gần Tết á, rất là đông. Mua con gà, con vịt, người ta đem vào thùng bia và ngâm để cho nước để cho nó mát, xong rồi uống tắm. Nếu mọi người chưa thấy, hãy chia sẻ video này và ủng hộ mình chia chiếu cho nha mọi người ơi. Hello, xin chào mọi người, bye bye.